chào các bạn. Fujitsu General là một hãng điện tử nổi tiếng của Nhật Bản, thường được biết đến với những sản phẩm điện tử như là máy vi tính hoặc là máy điều hòa. Bên cạnh đó thì vào thập niên 80, hãng Fujitsu General cũng có sản xuất đầu video VHS. Tuy nhiên, số lượng model của hãng này không nhiều. Thực tế, để có thể nghiên cứu, phát triển và sản xuất ra được một mặt hàng VHS còn tốn rất nhiều chi phí. Vì vậy, đối với những hãng mà không chuyên về mặt hàng này thì họ đã tìm cách là nhờ những hãng khác thiết kế hoặc là mua lại những model của những hãng khác, sau đó lại gắn thương hiệu của mình vào. Tuy nhiên cái hãng Fujitsu General này lại tự mình thiết kế ra các mẫu đầu VHS, chứng tỏ là hãng này có sự đầu tư rất kỹ lưỡng. Model đầu VHS của hãng Fujitsu General này không nhiều. Lúc trước tôi đã giới thiệu các bạn về đầu VHG50. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn một cái đầu khác của model là VHG630. Model này có âm thanh hi-fi. Ngoài ra nó còn có trang bị cả tính năng kỹ thuật số nữa. Thì đây là một model khá là hiếm. Tôi mua máy này trong tình trạng còn rất mới. Tuy nhiên máy này đang bị lỗi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Khi tôi cắm điện vào thì nghe là bên trong có tiếng motor chạy vo vo. Sau đó máy sẽ tự động tắt nguồn. Thì chúng ta thấy là nguồn vẫn lên bình thường nha. Đèn quát thì vẫn sáng nè. Bây giờ tôi bật điện lên một lần nữa, bấm nút power nè. Nguồn vẫn lên nè, nhưng mà có tiếng motor chạy vo vo. Máy này hiện tại đang bị lỗi. Thì thực tế thì đây chính là một cái lỗi cũng khá phổ biến ở những đầu video cũ. Thì nguyên nhân của máy này đó chính là do lỏng dây Cora. Khi mà chúng ta vừa cắm điện vào thì trong dàn cơ này nó sẽ có một cái động tác, đó chính là nó tìm về cái điểm gốc của dàn cơ. Nhưng mà đối với cái máy này thì khi chúng ta cắm điện vào thì máy tìm điểm gốc, tức là điều khiển cho motor chạy. Tuy nhiên thì cam nó không xoay được, dẫn đến việc là máy sẽ phát hiện ra sau khoảng thời gian mà cam không về vị trí gốc thì nó sẽ tự động tắt nguồn. Thì cái máy này do là bị lỏng dây Cora. Đây chính là một cái lỗi khá phổ biến ở đầu video. Chúng ta sẽ cùng nhau thay dây Cora cho máy này. Đây chính là bên trong của máy. Trước khi thay dây Cora thì chúng ta sẽ cùng nhau xem cách thiết kế bên trong của máy như thế nào. Thì model này sử dụng nguồn xung. Trong bộ nguồn này có sử dụng tụ eo nam màu đỏ, chứng tỏ là máy này cũng có sự đầu tư trong thiết kế. Tôi cũng đã kiểm tra những cái tụ này vẫn còn rất tốt. Đây chính là phần dàn cơ và đây chính là phần mạch xử lý tín hiệu. Tấm mạch trên cùng này đó chính là mạch dùng để xử lý âm thanh hi-fi. Chúng ta thấy là mạch này có cấu trúc rất là phức tạp, sử dụng rất nhiều IC. Ở đây cứ sử dụng IC chính đó là IC HA12072ANT, IC của Hitachi. Chúng ta thấy là trên mạch hi-fi này sử dụng rất nhiều tụ vàng. Tụ này cũng là một loại tụ chất lượng cao. Cách thiết kế này khá giống là thiết kế của mạch hi-fi máy JVC HRD725. Trên đây còn có cả chip hybrid nữa. Mạch hi-fi này cũng được đầu tư khá kỹ lưỡng. Phần bên trái của mạch hi-fi còn có thêm một phần mạch dùng để hỗ trợ xử lý kỹ thuật số, và có thêm mạch dùng để xử lý âm thanh MTS nữa. Ở phía dưới ở đây thì có mạch dùng để xử lý tín hiệu từ tuner anten. Ngoài ra máy này còn có một điều đặc biệt, đó chính là có trang bị một cái hộp kỹ thuật số. Hộp kỹ thuật số này được bọc chống nhiễu, một cái hộp kim loại như vậy. Hộp này có tác dụng là hỗ trợ xử lý tín hiệu video kỹ thuật số. Nó giống như là một cái bộ nhớ vậy. Nó có tác dụng là đông cứng hình ảnh ở mode tạm dừng, giúp cho hình ảnh trở nên tốt hơn, không bị sọc nhiễu. Vào thập niên 80 thì những đầu video nào có trang bị hộp kỹ thuật số này thuộc dạng hàng đắt tiền. Ở phía bên phải có một motor. Đây chính là motor của hộp băng, có nhiệm vụ là đẩy kéo băng ra vào. Khi cắm điện vào thì motor này vẫn đứng yên, tức là hộp băng này vẫn ở vị trí gốc.
Và tiếng motor chạy vo được phát ra từ ở phía dưới của dàn cơ, đó chính là vị trí của motor loading. Vì vậy chúng ta cần phải thay dây Cora từ mặt dưới. Đây chính là phía dưới của máy. Dưới đây sẽ có hai tấm mạch rất to. Tấm mạch bên trái này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu video. Khi mới mua máy này về thì tôi cũng đã kiểm tra cái linh kiện trên video. Thì mạch này thiết kế cũng khá là tốt. Và trên đây có sử dụng những chip hybrid nhiều chân. Các thiết kế này giống với lại thiết kế của máy Mitsubishi đời cũ. Tấm mạch bên phải này đó chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống và điều khiển servo các động cơ. Đây chính là motor loading dùng để điều khiển các hoạt động của dàn cơ. Và ở đây sẽ có hai dây Cora, hai dây nãy để bị giãn rồi, chúng ta sẽ cùng nhau thay hai dây này. Và để có thể thay được dây Cora, chúng ta cần phải tháo tấm mạch này lên. Máy Fujitsu General này có một cái nhược điểm là tôi thấy là những cái tấm mạch này rất là khó tháo. Chúng ta không thể nào mà lật lên hoàn toàn để có thể tiếp cận dàn cơ từ phía dưới được. Tấm mạch này không thể nào mà lật lên thẳng đứng được, tại vì trong đây nó còn vướng rất là nhiều dây được cột và được hàn cứng trên mạch, cho nên là rất khó để tiếp cận được dàn cơ. Thật ra nếu cố gắng thì vẫn có thể là cho tay vào và thay dây Cora ở đây được. Tuy nhiên ở trong clip này thì tôi sẽ tháo cái dàn cơ này ra từ mặt trên để chúng ta có thể xem được cái thiết kế của dàn cơ này như thế nào. Ở đây chính là phần hộp băng của máy. Hộp băng này sẽ được điều khiển bằng một motor DC kéo một cái hệ thống bánh răng. Tôi kiểm tra thì thấy dây Cora ở đây vẫn còn tốt. Đặc biệt là hộp băng này có đèn. Ở đây có hai đèn led màu xanh. Hai đèn led này sẽ chiếu một lăng kính, và lăng kính này sẽ phân tán ánh sáng dùng để chiếu vào băng. Nhưng mà ở đây chúng ta thấy là chiếu vào phía dưới cuốn băng, tức là dùng để soi cái nhãn của cuốn băng. Đặc biệt là dàn cơ này chúng ta có thể là thấy được cái nhãn của cuốn băng, chứ không phải là thấy từ mặt trên giống như là những cái đầu banana đồ cổ. Đây chính là bộ cơ mà tôi đã tháo ra. Cơ này còn rất mới. Và đây chính là phía dưới của dàn cơ. Dàn cơ này do hãng Fujitsu General tự thiết kế ra. Tuy nhiên chúng ta thấy là nó sẽ có đặc điểm của một vài hãng mà chúng ta thường gặp. Chẳng hạn như là cái motor capstan này, nếu mà chúng ta nhìn kỹ có thể thấy là đây chính là cái loại motor capstan được sử dụng trong những máy GBC Victor đời cũ, chẳng hạn như là HRD 725 nè, rất là giống. Motor này sẽ có một relay dùng để phanh ở chế độ tạm dừng. Cái phần trống từ motor này thì nó lại có logo của Matsushita.
Ở đây chính là cái lốc Lockheed, nên đây sẽ có motor, rồi có pulley và cam. Và cái cấu trúc cam và bánh răng Lockheed này thì giống với lại cấu trúc của dàn cơ máy Odeon đời cũ. Và đây chính là dây Cora Lockheed. Ở đây là dây này đã bị trùng rồi, chúng ta sẽ thay dây mới vào. Dây cũ nè, bây giờ tôi sẽ thay dây mới vào. Đây chỉ là trống từ. Trống từ này nhìn rất là giống với lại của những dòng máy Bana. Ở trên đây sẽ có 6 mép từ, bao gồm là một cặp mép SB, một cặp mép hình NLP và một cặp mép từ Hi-Fi. Bộ ly hợp ăn khớp với hai rìu cuốn băng thì được thiết kế giống với lại dòng máy GBC đời cũ. Cấu trúc cam điều khiển, thanh đẩy và pin roller này thì lại giống với thiết kế của máy Sharp. Phía dưới đây đó chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống và sạc vô. Và chúng ta thấy rằng ở đây đó chính là sử dụng mạch hai lớp, mạch than. Mạch này hư hỏng rất khó sửa chữa. Và trên mạch này có sử dụng những cái dây hàng trực tiếp và những cái dây được cột như vậy, làm cho cái mạch này rất là khó để tháo từ mặt dưới. Bây giờ tôi sẽ gắn dàn cơ vào máy. Những dàn cơ cổ được sản xuất vào thập niên 80 nhìn rất chắc chắn, cái khung sắt rất dày. Đây chỉ là phần học băng của máy. Dây Cora này cũng còn tốt, nhưng mà nhân tiện tôi sẽ thay luôn. Học băng này được thiết kế rất chắc chắn. Bây giờ khi cắm điện vào thì máy đã tìm đường gốc được rồi và không còn hiện tượng motor xoay vo vo nữa. Máy này có một điểm lạ là cho dù dàn cơ này đã ở vị trí gốc rồi, nhưng mà mỗi lần chúng ta mở điện thì là dàn cơ lại tiếp tục tìm vị trí gốc. Bây giờ tôi thử tắt nguồn nè, mở lại nè. Đó, nó lại tìm vị trí gốc, sau đó dừng lại ngay. Đồng hồ watt của máy này được thiết kế sáng và rõ nét. Cái nút bấm thao tác vận hành máy ở đây được thiết kế là dạng nút chìm ở trong cửa ben. Nhưng mà là những cái nút này là tôi đã tháo ra kiểm tra rồi. Nó xài cái nút nhấn thông thường loại hai chân chứ không phải là dạng mạch than. Cho nên là những cái nút nhấn này dùng cũng rất là bền. Phía bên phải đây đó chính là các nút dùng để thiết lập thời gian, rồi timer hẹn giờ. Đây chính là đèn tia dùng để chỉ thị mức âm lượng. Thiết kế ở dạng đèn led trông rất là cổ điển. Và đèn tia ở đây có hai màu, đó là màu xanh và màu đỏ. Màu đỏ là chỉ thị ở mức âm lượng cao. Ở đây có nút nhấn dùng để chọn lại âm thanh nè, tức là âm thanh stereo nè,
kênh trái, kênh phải hoặc là Normal. Đây chính là nút nhấn dùng để trộn âm thanh hi-fi với lại âm thanh Normal. Ở đây có những biến trở dùng để chỉnh âm lượng headphone, rồi biến trở tracking ở chế độ slow motion, rồi chỉnh chất lượng của hình ảnh từ mượt đến sắc nét. Và đây có hai biến trở dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng, thiết kế dạng là thanh gạt. Ở đây có một vài nút nhấn dùng để kích hoạt timer nè, rồi sẽ có nút TV VCR, rồi đây chính là nút reset counter. Máy này là đời cổ cho nên là counter của nó dạng là 4 chữ số, chỉ là đếm tham khảo thôi chứ không phải là đếm thời gian thực. Đây chính là nút memory, máy sẽ động tua về vị trí không. Và đây chính là hai nút chọn kênh. Nhìn chung thì máy này thiết kế cũng rất là đẹp. Bây giờ tôi thử test máy. Phần hộp băng của máy này được thiết kế độc đáo ở chỗ là bên trong sẽ có đèn soi băng, nhưng mà cái đèn này sẽ soi vào nhãn của cuốn băng, và ánh sáng ở đây sử dụng là ánh sáng màu xanh của đèn led. Ngoài ra thiết kế cái cửa băng này trong cho nên chúng ta có thể là dễ dàng quan sát được nhãn của cuốn băng bên trong. Dường như là tôi thấy là chỉ có cái dòng máy Fujitsu Generon này được thiết kế như vậy mà thôi. Tôi thử tua băng nè. Những dòng máy cổ như vậy tua băng tốc độ chậm thôi nhưng rất khỏe. Stop. Bây giờ là play. Hình ảnh và âm thanh hi-fi lên bình thường. Và có một điều rất ngạc nhiên là chất lượng của máy này rất là tốt. Phần tiếng hi-fi này nghe rất là hay. Tôi cũng đã thử test âm thanh hi-fi của máy này với nhiều băng thì thấy là âm thanh hi-fi rất ổn định, tracking rộng và tiếng nó không bị nổ. Và phần hình ảnh này thì màu sắc tươi sáng, rất sắc nét. Phải nói là chất lượng của máy này rất tốt. Bây giờ tạm dừng thử nè. Khi bấm tạm dừng thì hình ảnh hoàn toàn đứng yên và không hề bị rung lắc. Tính năng này có được là do có sự trang bị của bộ kỹ thuật số. Tuy tính năng này thường không được sử dụng, nhưng mà vào thập niên 80 để có được cái tính năng bộ nhớ kỹ thuật số này đòi hỏi các hãng này phải đầu tư công nghệ rất nhiều. Vậy là may tôi đã giới thiệu với các bạn về máy Fujitsu Generon, model là VGH630. Chúng ta đã sửa cái máy này bằng cách là thay dây Cora. Tuy nhiên tôi thấy là cách thiết kế của máy này cũng rất là tốt ha. Phần mạch, phần dàn cơ rất tốt. Chúng ta thấy là cái hãng Fujitsu Generon này tuy là không chuyên về VHS, tuy nhiên là khi thiết kế ra những cái mẫu đầu video như vậy thì rất là chất lượng thật là kinh ngạc. Thường đối với những hãng không chuyên về VHS thì họ tìm cách là mua lại của những hãng khác, nhưng mà đối với lại Fujitsu Generon thì họ đã đầu tư thiết kế lại tổng thể một cái máy VHS như vậy và là rất tốt rồi, chứng tỏ là họ có sự đầu tư trong thiết kế. Ngoài ra máy này còn được trang bị tính năng bộ nhớ kỹ thuật số. Lần sau tôi sẽ giới thiệu các bạn thêm một đầu video nữa cũng khá là hiếm của hãng Toshiba và cũng có tính năng bộ nhớ kỹ thuật số này. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.